Cả triều văn võ đều biết, đại lý tự khanh Hạ Sáu Lương thâm độc tham tiền, và Nhiếp Chính Vương Ninh Tiểu Sách cao quý lạnh lùng, là kẻ thù không đội trời chung. Có lời đồn Nhiếp Chính Vương từng tuyên bố sẽ có ngày tiễn Hạ Sáu Lương đi bán muối. Cả triều văn võ đều đang đợi ngày này, vì ai nấy đều từng là nạn nhân của hắn. Cho đến khi thân phận nữ nhi bị bại lộ, phạm tội khi quân, chỉ còn con đường mất mạng, cả triều văn võ đều vui mừng khôn xiết. Mọi người đều chờ Nhiếp Chính Vương hạ lệnh để cùng dâng sớ khép tội chết cho Hạ Sáu Lương. Ai ngờ ngày hôm sau, Nhiếp Chính Vương ép hoàng đế ban hôn, rước Hạ Sáu Lương về làm vợ. Vương phi ư? Ta không thèm, ta muốn làm hoàng hậu cơ. Ngày thứ 3, Nhiếp Chính Vương tạo phản rồi. Cao công công, ông đừng nói nữa. Tứ công tử của phủ Vĩnh Định Hầu này đúng là người được nữ yêu ái, trông thật sự rất tuấn tú. Câm miệng, đây là người của Thái tử điện hạ, đâu phải hạng nô tài như ngươi có thể ở đây bàn tán. Đồ không có mắt, quay đầu đi chỗ khác. Cao công công, ông đừng hung dữ thế. Tôi đẹp thế này mà không cho người ta nhìn, thế chẳng phải phí công tôi đẹp thế này sao? Hàm. Thực ra muốn nhìn tôi là phải trả tiền đấy. Vừa rồi ông nhìn tôi 10 lần rồi nhé. Thêm cái liếc này nữa là 11 lần. Nhìn tôi một lần tốn 1 lượng bạc. Tính rẻ cho ông đấy. 15 lượng bạc. Đưa đây cho ta. Hai người hơi ngẩn ra. Chuyện này khác xa với lời đồn về Hạ Sáu Lương nha. Lời đồn về Hạ, tứ công tử phủ hầu gia, là một mỹ nam bao cỏ nhu nhược không nơi nương tựa. Cũng chính vì lý do này, Hạ Sáu Lương mới bị nhị công tử phủ Vĩnh Định Hầu là Hạ Nguyên Dương gửi đến để lấy lòng. Thái tử vốn thích màu xanh lam, xem ra ông muốn quỵt nợ rồi. Lát nữa gặp thái tử, ta sẽ bảo tiểu thái giám này không chịu trả tiền. Ngươi muốn đằng xót à? Tiểu thái giám nghi ngờ. Hạ Sáu Lương đã nhìn thấy thái y tú lệ. Vừa nãy Hạ Nguyên Dương mới nhét cho ông ta 15 lượng bạc, nên cô cố tình đòi đúng 15 lượng. Chao ơi, tuy không biết tại sao lại xuyên qua, nhưng trong phim truyền hình người ta đều thế cả. Xuyên không tới đây đã được 1 ngày rồi, Hạ Sáu Lương mới chấp nhận thực tế này. Cô bây giờ là tứ công tử nữ cải nam trang của phủ Vĩnh Định Hầu. Còn về việc tại sao nguyên chủ phải nữ cải nam trang, trong ký ức nghe nói lúc đó có cao nhân chỉ điểm cho mẹ cô, nếu sinh ra là con trai thì tốt nhất. Nếu không phải, bắt buộc phải để đứa trẻ này giả trai, nếu không vào năm 15 tuổi sẽ gặp đại nạn. Năm nay nguyên chủ vừa đúng 15 tuổi. Đúng là có một đại nạn thật, bị anh hai Hạ Nguyên Dương hại chết rồi. Định phát hiện nhân vật mục tiêu Nhiếp Chính Vương Ninh Tiểu Sách. Xác định thời gian Ninh Tiểu Sách tạo phản là số 0. Ban bố nhiệm vụ, trong vòng 1 ngày phải để lại ấn tượng sâu sắc cho Ninh Tiểu Sách. Nhiệm vụ thành công thưởng 50 tích phân. Nhiệm vụ thất bại, phạt. Trừng phạt: để một đại soái ca có tương lai tươi sáng như ta biến thành đầu hói sao? Nguyên chủ vốn không nói chuyện, mà kẻ đang nói đúng là không phải người. Đó là hệ thống không gian đi kèm của cô, Nhị Cẩu. Ông bố cuồng công nghệ của cô đã tốn bao nhiêu năm nghiên cứu ra một hệ thống không gian. Hệ thống sẽ ngẫu nhiên ban bố nhiệm vụ, hoàn thành có thể nhận được tích phân tương ứng. Trong thương thành không gian có thể đổi lấy thứ mình muốn, không hoàn thành thì hình phạt đa dạng vô kể. Sau khi cô xuyên không tới đây, Nhị Cẩu cũng theo tới luôn, và giao cho cô một nhiệm vụ chủ tuyến gian nan. Cái gì cơ? Trong vòng 1 năm phải khiến Nhiếp Chính Vương đương triều tạo phản. Đúng vậy, hoàng đế đương triều sẽ đăng xuất sau 1 năm nữa. Sau khi người mất, chỉ có thái tử vô năng kế vị. Ngay hôm đó thái tử đã nghe lời tiểu nhân sàm tấu. Trong lúc tiếp kiến Nhiếp Chính Vương, đã hạ độc sát hại vị chiến thần bảo vệ Nam Nhạn này. Nửa năm sau, Nam Nhạn quốc bị nước láng giềng Bắc Khương san phẳng và đổ sát. Hàng triệu dân chúng trong thành thương vong, máu chảy thành sông. Chỉ cần Nhiếp Chính Vương tạo phản thành công, trở thành hoàng đế, ngài ấy sẽ trở thành một vị minh quân. Nhiếp Chính Vương là em trai ruột của hoàng đế đương triều. Tình cảm của hai người rất tốt, chưa từng có ý nghĩ mưu triều đoạt vị. Nhưng Nhiếp Chính Vương cũng không biết anh trai mình sẽ ra đi sớm như vậy, nên đối với ngôn hành của thái tử không hề quản thúc. Vậy nên chỉ cần ta có thể mê hoặc thái tử, trở thành nốt chu sa trong lòng thái tử,
sau đó lại tạo ra xì căng đan gì đó với Nhiếp Chính Vương. Thái tử chắc chắn sẽ nổi trận lôi đình vì Hồng Nhan, liên tục đối đầu với Nhiếp Chính Vương. Sau đó Nhiếp Chính Vương chắc chắn sẽ phản kích. Chỉ cần thái tử đủ máu liều, lại còn thách thức giới hạn của Nhiếp Chính Vương. Nhiếp Chính Vương nhịn không nổi nữa, biết đâu sẽ tạo phản thật. Ha ha ha, xe ngựa đối diện là người phương nào? Thấy xe ngựa của Nhiếp Chính Vương mà còn không dừng lại tránh đường. Hạ công tử xin đừng lên tiếng, để nô tài xuống xử lý là được rồi. Để lại ấn tượng sâu sắc cho Nhiếp Chính Vương. Rốt cuộc thế nào mới là ấn tượng sâu sắc đây? Ninh Tiêu Sách mặc một bộ cẩm bào đen, ngồi ngay ngắn bên trong xe ngựa, tay cầm một cuốn binh thư đang lật xem. Lúc này, một cơn gió lạ cuốn rèm cửa sổ xe ngựa lên. Ngài hơi nhíu mày, nghiêng đầu nhìn một cái. Đập vào mắt là một nam tử dung mạo như tranh vẽ, đôi mắt nhếch cao, mang một vẻ đẹp khó phân biệt nam nữ. Đây là công tử nhà nào? Ngài không quen biết, nhưng cũng chẳng mấy hứng thú. Thái độ lạnh nhạt như vậy sao? Ta chưa đủ đẹp à? Tú Phát Hồng điểm hơi. Hạ công tử vì sao không vui? Vừa nãy Nhiếp Chính Vương hôn gió với ta. Chắc chắn là Nhiếp Chính Vương đối với ngài không? Ngài ấy hình như cũng chấm ta rồi. Vậy ta phải làm sao đây? Chắc không đấy, nam nhạn ai mà không biết. Nhiếp Chính Vương Ninh Tiêu Sách chỉ thích đánh trận, nghiên cứu binh pháp, không có hứng thú với chuyện nam nữ yêu đương. Hoàng đế cũng mấy lần đề cập chuyện ban hôn cho Nhiếp Chính Vương. Nhiếp Chính Vương cũng một mực từ chối. Trong kinh thành, đúng là có người đồn Nhiếp Chính Vương thích nam sắc, nên mới mãi không thành thân. Lẽ nào là thật sao? Hạ công công, chắc là ta nghĩ nhiều rồi. Ông đừng nói cho thái tử nhé, ta sợ thái tử nổi giận. Anh, thái tử điện hạ, chúng ta chơi một trò chơi đi. Được chứ mỹ nhân? Vậy thái tử điện hạ hãy bịt mắt lại trước đã. Trong suốt quá trình thái tử điện hạ không được tháo dài vải xuống, nếu không thần sẽ giận đấy. Sau này sẽ không bao giờ đến Đông Cung này nữa đâu. Nhị cẩu, ngươi đỉnh thật đấy. Ai cho phép ngươi gọi ta là nhị cẩu? Gọi ta là chủ nhân, đều là tên cha đặt cho cả mà. Không phải ngài cũng toàn gọi ta là nhị cẩu sao? Chuẩn bị xong chưa? Tiểu Lương, Lương Nhi. Sao thế bảo bối? Thái tử điện hạ đừng gọi ta là Tiểu Lương Lương. Ta cứ cảm thấy như mình sắp lên đường ấy. Vậy ngươi muốn cô gọi ngươi là gì? Cô sẽ gọi ngươi như thế. Nếu vậy thì ngươi gọi ta là cha đi, hoặc là gọi ta là Sáu Gia. Kích thích thật. Không ngờ mỹ nhân còn có sở thích phòng khoe như vậy. Được thôi mỹ nhân, ngươi nói gì cô cũng đồng ý. Thái tử điện hạ, ta đã nằm trên giường rồi, ngài qua đây đi. Ồ, công nghệ cao đúng là đáng để sở hữu. Không chỉ có thể ở trên mà còn có thể ở dưới. Ô, công năng của công nghệ cao khi ở trên chắc vẫn chưa dùng tới đâu. Tứ đệ, hôm qua thế nào? Rất tốt, chỉ là hơi mệt. Mệt là bình thường, vì địa vị của phủ hầu gia chúng ta ở Nam Nhạn sau này, những hy sinh này đều là không thể tránh khỏi. Thế sao nhị ca huynh không tự mình đi hy sinh đi? Có phải vì huynh quá xấu không? Tứ đệ, nhị ca không nhận ra là đệ đang đùa sao? Nhị ca không thật sự thấy mình xấu đấy chứ? Huynh cũng không cần phải có tự giác quá mức như vậy đâu.
Tứ đệ, đệ đừng có quá đáng. Đệ mới gặp thái tử có một lần, đã không coi ta ra gì rồi, sau này còn ra thể thống gì nữa. Hừ, nhị ca. Thật sự không phải đệ không coi huynh ra gì, nhưng đệ đây vì huynh mà mở đường. Vậy mà huynh lại chẳng cho đệ chút lợi lộc nào. Tin đệ lạnh lắm. Từ hôm nay đệ sẽ đổi tên thành Hạ Rất Lạnh luôn. Công tử từ khi nào mà trở nên khéo mồm thế này? Cả buổi sáng nay nói, bằng cả tháng trời trước đây cộng lại rồi. Hơn nữa tính cách cũng thay đổi. Dám nói thật rồi. Tứ đệ, đệ nói gì vậy chứ? Cái gì mà vì ta mở đường? Đây là vì cả phủ hầu gia chúng ta mà. Ngươi đi múc cho ta thêm bát nữa. Công tử, đây là bát thứ 4 rồi. Sao thế, ta ăn. Nhiều thì sao nào? Cũng có phải là ta không ăn hết đâu. Ta đang thiếu dinh dưỡng lắm đây. Hôm qua thái tử còn bảo ta gầy quá. Ta phải béo lên chút thì ngài ấy mới càng thích chứ. Ha ha ha, tứ đệ. Đệ đừng hiểu lầm nhị ca. Nhị ca tuyệt đối không phải loại người chỉ biết nghĩ cho mình. Lát nữa ta sẽ mang chút đồ bồi bổ hảo hạng cho đệ, để đệ tầm bổ thân thể. Đệ biết ngay là nhị ca sẽ đối tốt với đệ mà. Nhị ca đối tốt với đệ, đệ đương nhiên cũng sẽ nhắc tới nhị ca nhiều hơn với thái tử. Đó là điều chắc chắn rồi. Nhị ca không đối tốt với đệ thì tốt với ai đây, đúng không nào? Nhưng không biết đệ thích gì. Nhị ca em là không rõ khẩu vị của đệ lắm. Nếu nhị ca đã có lòng như vậy, chi bằng quy đổi thành tiền mặt cho đệ đi. Không thể nào, không thể nào, không thể nào. Nhị ca huynh lừa đệ à? Huynh không muốn bồi bổ cho đệ nữa sao? Vậy bên phía thái tử thì sao đây? Đưa cho đệ ngay đây. Đưa đây cho ta. Cảm ơn nhé nhị ca. Trời cũng không còn sớm nữa, huynh về đi, đệ phải ngủ bù đây. Đúng 300 lượng. Ha ha ha, nhưng đây mới chỉ là chút tiền lẻ thôi. Món hời còn ở phía sau cơ. Mua một hòn đảo nhỏ, trở thành đảo chủ, nhiệm vụ nặng nề đường còn xa. Nhiệm vụ cấp bách hiện giờ vẫn là phải giải quyết vấn đề táo bón. Lương Nhi, thời gian qua cha không có nhà. Ở trong phủ sống thế nào? Sống rất tốt ạ. Ở trong phủ này nếu có kẻ nào dám bắt nạt con cứ nói với cha sẽ đánh gãy chân nó. Trưa nay trong cung có tổ chức bách hoa yến. Con có muốn cùng cha đi không? Hừ, hầu ra, ông cũng quá thiên vị rồi đấy. Mỗi lần có yến tiệc gì ông cũng đều hỏi Hạ Sáu Lương trước. Lẽ nào Kiêu Dương và Nguyên Dương không phải con trai ông sao? Kiêu Dương còn là đích tử của ông đấy. Nó làm đại lý tự Thiếu Khanh ở đại lý tự mấy năm rồi. Đó là chức quan tổng tam phẩm đấy. Chưa bao giờ thấy ông hỏi han lấy một câu. Chẳng phải chỉ là tổng tam phẩm thôi sao? Có gì mà phải hỏi. Lúc ta bằng tuổi nó đã sớm là trấn quốc tướng quân rồi. Vô dụng, thế còn Hạ Sáu Lương thì sao? Hắn chẳng phải cái đinh gì sao? À, bà nói lại lần nữa xem. Ông xem kìa, đây có phải lời mà một di nương như bà nên nói không? Bà thì biết cái quái gì. Lương Nhi bảo bối của ta chỉ là không muốn làm quan thôi. Nó còn nhỏ, nếu nó muốn thì làm gì mà chẳng được. Người cha này hình như hơi đánh giá cao mình rồi. Ngày tháng này không sống nổi nữa rồi. Lão gia ông quá thiên vị mà, hu. Sao tôi lại gả cho hạng người như ông chứ? Khóc cái gì mà khóc? Khóc nhỏ thế. Là sáng nay chưa ăn cơm mà. Hạ Sáu Lương, không nhất định phải cho bà biết tay. Nhiếp Chính Vương có đi không ạ? Đương nhiên, cung yến lớn như vậy, Nhiếp Chính Vương chắc chắn sẽ có mặt. Nhưng Lương Nhi, sao con lại hỏi về Nhiếp Chính Vương? Đương nhiên là vì để không bị hói đầu rồi. Con sớm đã nghe danh Nhiếp Chính Vương là chiến thần. Con rất ngưỡng mộ ngài ấy, nên muốn gặp một lần. Được, không vấn đề gì. Con muốn gặp thì cha có thể thường xuyên đưa con vào cung mà gặp. Chẳng phải là Nhiếp Chính Vương thôi sao? Hoàng đế còn muốn gặp là gặp được nữa là. Cha thật tốt. Sao cứ có cảm giác, giây tiếp theo, thằng con này sắp gọi mình là anh em thế nhỉ?
Tính cách nó thay đổi cũng hơi lớn. Càng lúc càng giống mẹ nó rồi đấy. Nhưng đây là chuyện tốt. Ta càng thích đứa con hoạt bát cởi mở thế này hơn. Thời gian không còn nhiều nữa. Hôm qua là buổi chiều nhận được nhiệm vụ này. Phải hoàn thành trong một ngày. Nên phải hoàn thành nhiệm vụ trước chiều nay. Chẳng rạng rỡ chút nào cả. Tính cách nguyên chủ cũng quá trầm mặc rồi. Bây giờ ra chợ mua chắc chắn là không kịp nữa. Hàm ôm. Nhị cẩu. Ơi. Công tử, hôm nay ngài đẹp quá đi mất. Tôi sắp yêu ngài luôn rồi đây này. Đừng yêu ta, không có kết quả đâu, công tử ngài. Hôm nay đừng gọi ta là công tử. Thế gọi ngài là gì? Gọi ta là Đại Minh. Yên tâm làm cộng sự đi, cảm ơn. Cũng không biết thằng con nốt này sau này sẽ làm hời cho tiểu thư nhà nào đây. Cùng là đàn ông, cùng là cha sinh mẹ đẻ, ăn cùng một loại ngũ cốc mà lớn lên. Sao ta lại trông xấu xí thế này? Đáng ghét, mình đã dày công ăn diện. Vậy mà chẳng bằng một nửa vẻ đẹp của Hạ Sáu Lương. Lương Nhi hôm nay thật tuấn tú. Đúng là đệ nhất nam nhạn chúng ta. Mỹ nam tử, cha đừng nói lung tung. Ai nấy đều biết, đệ nhất Mỹ nam nhạn là Nhiếp Chính Vương Ninh. Tiểu Sách, tứ đệ không thể so với ngài ấy được. Con thì biết cái gì? Đó là vì tứ đệ con chưa được người ngoài biết đến thôi. Cái đứa trẻ này sao cứ bênh người ngoài thế nhỉ? Bênh người ngoài cái gì chứ? Con sớm muộn gì cũng gả cho Nhiếp Chính Vương thôi. Nhiếp Chính Vương chắc chắn sẽ yêu con. Tiểu Sách, đệ sao thế? Có phải là bị cảm lạnh rồi không? Hoàng huynh, đệ không bị cảm lạnh. Chỉ là cái bách họa yến này. Thần đệ không muốn tham gia lắm. Có thể không đi không? Không được, đệ là Nhiếp Chính Vương. Yến tiệc như thế này đệ bắt buộc phải có mặt. Trẫm đã đặc biệt dặn dò các vương công đại thần phải đưa con gái của họ đến đây. Đệ không đi thì đưa họ đến làm gì? Đứa em này cũng gần 20 tuổi rồi, còn không lấy vợ là già mất. Trẫm còn muốn trước khi đăng xuất được thấy em trai lấy vợ sinh con đấy. Hơn nữa trong tuần tú thế này mà không cưới phi, chẳng phải uổng phí vẻ tuần tú này sao? Ninh Tiểu Sách bất lực. Ngài đương nhiên cũng biết tâm tư của Khánh Nam Đế. Bây giờ trong cung thường xuyên xuất hiện không lý do đủ loại cung yến, thực chất đều là buổi xem mắt của ngài. Tiểu Sách, đệ biết không? Biết cái gì ạ? Lúc trẫm bằng tuổi đệ, con cái đã có mấy đứa rồi. Thái tử còn biết đi mua tương rồi đấy. Hôm nay đệ nói thật với trẫm một câu đi. Lời thật gì ạ? Có phải đệ không làm ăn được gì không? Hoàng huynh, huynh đừng đùa bậy. Hay là đúng như lời đồn? Đệ thích đàn ông. Không có, đệ không thể nào thích đàn ông được ồ. Vậy thì là không làm ăn được rồi. Đệ đừng có giấu trẫm. Lát nữa trẫm bảo Thái y kê cho đệ vài thang thuốc nhé. Được rồi, trẫm sai rồi. Không kê thuốc cho đệ nữa, không kê thuốc nữa. Ngự hoa viên, bách hoa yến. Ninh Tiêu Sách mặc một bộ cẩm bào huyền sắc, giống như một đóa hoa nở rộ nơi vùng cực lạnh, đóa hoa trên đỉnh núi cao, khiến đám thiên kim tiểu thư phía dưới trái tim loạn nhịp. Có mấy người nhìn đến đỏ cả mặt. Thẹn thùng thế này thì có tán được trai không cơ chứ? Thiếu niên áo đỏ kia là công tử nhà nào vậy, đẹp trai quá đi mất. Lần đầu thấy một thiếu niên rạng rỡ như lửa thế này. Đúng là gu của tôi luôn. Tôi nóng đến mức chân không khép lại được rồi này. Trước đây chưa từng thấy bao giờ. Chắc là công tử thanh tao của nhà nào đó nhỉ? Hay là bạn đi theo dõi một chút đi, đánh ngất rồi mang thẳng về nhà luôn. Nghe xem, toàn là những lời gì thế này không biết. Ta to xác thế này ngồi đây mà không thấy à?
Là công tử của phủ Vĩnh Định Hầu nhà ta đấy. Tiểu Sách, đệ nhìn nhà Vĩnh Định Hầu kia kìa. Ồ, là một nam tử. Đây mà là con gái thì đúng là thiên tư quốc sắc biết bao nhiêu. Ninh Tiểu Sách lấy lệ đưa mắt nhìn về hướng đó một cái. Thiếu niên cười tươi như hoa, bất thình lình nháy mắt đưa tình với ngài. Từ khi nào sức hút của ngài đối với đàn ông lại lớn đến thế? Lần đầu gặp thì hôn gió, lần thứ hai thì nháy mắt đưa tình. Hạ Thanh Thanh cứ thẹn thùng nhìn Nhiếp Chính Vương. Đột nhiên phát hiện Nhiếp Chính Vương nhìn về phía mình một cái. Tim cô ta suýt thì nhảy ra khỏi lồng ngực. Nhưng giây tiếp theo cô ta chợt nhận ra, tiêu điểm của ánh nhìn này hình như không hề đặt trên người mình, mà là đặt trên người Hạ Sáo Lương ở bên cạnh mình. Tứ đệ lại dám quyến rũ Nhiếp Chính Vương. Nó là đàn ông cơ mà. Nhiếp Chính Vương lại không thích đàn ông. Ninh Tiểu Sách đã thản nhiên thu hồi ánh mắt. Nụ cười trên khóe môi Hạ Sáo Lương cứng đờ lại. Nhiệm vụ này vẫn chưa thành công sao? Mình đã ăn mặc lồng lộn thế này rồi, làm màu hết mức rồi. Ngài ấy vậy mà vẫn chưa có ấn tượng sâu sắc với mình sao? Chẳng lẽ nhị cẩu xảy ra vấn đề gì rồi? Nhị cẩu, có phải ngươi bị đơ rồi không? Nhiệm vụ vẫn chưa thành công. Không có, Nhiếp Chính Vương. Hiện tại chỉ mới có chút ấn tượng với ngài thôi, nhưng chưa thể gọi là sâu sắc. Cậu bé, cậu đã thành công thu hút sự chú ý của tôi. Vị trí thái tử ngồi, vừa hay không nhìn thấy biểu cảm khuôn mặt của Hạ Sáo Lương, nhưng ngài ấy chú ý thấy hoàng thúc của mình. Ánh mắt của Nhiếp Chính Vương đã dừng lại trên mặt Hạ Sáo Lương mấy lần liền. Thái tử bớt giận, nô. Tài đã làm sai điều gì sao? Lấy giấy bút ra đây. Ta muốn viết cho hắn một bức tình thư. Học thức thái tử nông cạn như vậy, đến làm thơ còn không biết, thì có biết viết tình thư không đây? Các vị ái khanh và người nhà cứ tự nhiên. Bách Hoa Yển vốn dĩ là để ăn uống vui chơi, không cần thấy trẫm ở đây mà gò bó. Cô nương nào xinh đẹp thì mau đến bắt chuyện với. Nhiếp Chính Vương đi kìa, trẫm đã cho các người cơ hội tốt thế này rồi, mau hành động hết lên cho trẫm. Lương Nhi, con sao thế này? Nếu thích ăn, lát nữa cha vào Ngự Thiện phòng trôn cho con một ít. Không cần ăn một lúc nhiều thế này đâu. Người cha này của mình, sao nghe cứ như thổ phỉ thế nhỉ? Không sợ bị bắt rồi chém đầu sao? Ha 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 ha. Vĩnh Định Hầu, ông vừa nói cái gì đấy? Sáu thần lỡ lời ạ. Hầu ra không cần trông đâu. Muốn cái gì cứ nói với Ngự Thiện phòng một tiếng là được. Ngự Thiện phòng lẽ nào lại thiếu miếng ăn của một vị hầu gia như ông sao? Ha ha ha. Vị hoàng đế này tính cách hình như khá dễ gần, trông người cũng rất thân thiện. Chỉ tiếc là một năm sau đột nhiên đăng xuất. Cũng không biết rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì. Nghĩ lại thấy mình cũng thật mong manh. Phải ép Nhiếp Chính Vương tạo phản, nhưng không còn cách nào khác. Xét về lâu dài, vì hàng triệu dân chúng sẽ mất mạng sau một năm nữa, nhiệm vụ của mình tuyệt đối là vì việc nghĩa. Xét về trước mắt, để không bị hói đầu cũng phải làm nhiệm vụ thôi. Vị cổ nhân nào đó đã nói thế nào nhỉ? Trời giao phó sứ mệnh lớn lao cho người nào, ắt sẽ làm cho người đó khổ cái tâm trí, nhọc cái thể xác, dùng hết cả tóc. Vĩnh Định Hầu, thiếu niên bên cạnh ông là ai vậy? Hồi bẩm hoàng thượng, thân là nhị công tử của phủ Vĩnh Định Hầu. Không hỏi ngươi, trẫm hỏi vị thiếu niên áo đỏ kia kìa. Vị này là con trai do phu nhân nhà thần sinh ra, tên là Hạ Sáo Lương, xếp thứ tư trong phủ của sáu thần. Đúng là một thiếu niên lang tuấn tú. Trước đây sao trẫm chưa từng thấy ngươi nhỉ? Hôm nay không gọi các công chúa cùng đến, quả thật là một sai sót lớn. Hồi bẩm hoàng thượng, có lẽ là vì trước đây không có người mà lòng luôn mong mỏi được gặp thôi ạ. Ý là trong số các tiểu thư có mặt ở đây, có người mà vị thiếu niên này thích sao? Vậy thì mấy vị công chúa đang chờ gà của trẫm chẳng phải là hết hy vọng rồi sao? Trẫm muốn biết là vị cô nương nào đã lọt vào mắt xanh của Hạ công tử vậy. Lũ phần son tầm thường các người, Hạ mỹ nhân nói đương nhiên là cô đây rồi.
Phải đuổi kịp trước khi yến tiệc kết thúc. Viết xong bức tình thư này mới được. Hạ Sáu Lương trước nay hiếm khi ra khỏi cửa. Từ khi nào mà có người trong lòng rồi? Lạ thật, sao lại là Nhiếp Chính Vương Vô Liêm Sỉ chứ? Biến thái thật, không ngờ đứa con trai út cưng lại có người mình thích rồi. Việc này thật khiến người ta vui mừng quá đi. Sớm cưới một cô vợ về, để ta sớm được bế cháu đích tôn trắng trẻo mập mạp. Nguyên Dương Nhi, con nhắm trúng cô nương nhà nào rồi? Nói với cha, tối nay cha bắt trói về cho con luôn. Đùa gì thế, không nắm bắt cơ hội nữa thì chỉ còn nước dạy chết thôi. Thời gian nhiệm vụ sắp hết rồi. Vị công tử này lai giả bất thiện rồi. Điện hạ sao vậy? Mắt không thoải mái à? Chặn vị công tử áo đỏ kia lại. Đừng qua đây, điện hạ đang tâm trạng không tốt. Người lạ trở lại gần. Nhiếp Chính Vương điện hạ có thành kiến gì với thần sao? Trịnh Tệ Võ ngây người luôn. Không ngờ Hạ Sáu Lương, một công tử nhà giàu trói gà không chặt, chỉ đẩy nhẹ một cái thôi, hắn ta lại lảo đảo sang một bên, rồi ngã bệt xuống đất luôn. Ninh Tiểu Sách cũng hơi ngạc nhiên. Tiểu công tử, bản vương hình như không thân với ngươi. Tiểu công tử xin hãy tự trọng. Vẫn chưa nghe thấy tiếng chuông báo hoàn thành nhiệm vụ. Điện hạ, ngài làm tôi đau rồi đấy. Điện hạ muốn nắm tay tôi thì cứ việc công khai. Tôi cũng đâu có bảo là không cho ngài nắm đâu. Nghe xem kìa, đây là lời mà một người đàn ông bình thường có thể nói ra sao? Bẻ gãy luôn rồi. Điện hạ, ngài đừng có được nức lần tới nhé. Cậu Sáng à, ở hiện đại ngươi mà không vào giới giải trí thì đúng là một mất mát lớn của giới giải trí rồi. Biến đi, nhiệm vụ hoàn thành chưa hả? Rất vinh hạnh thông báo cho ngươi. Vẫn chưa xong nhé. Mệt rồi, hủy diệt luôn đi cho rồi. Bản vương không có dùng tay này chạm vào hắn, lại còn vu khống, đúng là nên bị bẻ gãy cho xong. Nhưng khoảnh khắc hắn đưa tay ra, Hạ Sáu Lương liền né tránh, tốc độ né tránh cực nhanh, khiến Ninh Tiểu Sách kinh ngạc một chút. Điện hạ, ngài còn sờ nữa à? Ái cha. Chúc mừng Cẩu Sáng, hoàn thành nhiệm vụ để lại ấn tượng sâu sắc cho Nhiếp Chính Vương. Phần thưởng 50 tích phân đã truyền vào tài khoản. Ở đây có một gợi ý nhỏ, Cẩu Sáng nên mua một lọ cao xoa bóp trong cửa hàng đi. Công tử không vui rồi, phải đi mua chút đồ ăn ngon cho công tử mới được. Vị cô nương này xin dừng bước. Cho hỏi cô là nha hoàn của vị công tử nào trong phủ hầu? Có chuyện gì sao? Tôi là nha hoàn thân cận của tứ công tử phủ hầu. Tạp gia là thái giám trưởng sự của Đông Cung. Thái tử có một bức thư muốn ta đưa cho Hạ công tử, đồng thời muốn mời công tử tối nay đến Đông Cung trò chuyện. Không được, công tử nhà chúng tôi đang tâm trạng không tốt. Ai cũng không gặp hết. Thư từ chắc chắn cũng sẽ không nhận đâu. Ông về đi. Công công, tôi không thể nhận được. Mời ông cầm về cho. Được rồi cô nương. Nhất định phải hỏi Hạ công tử một tiếng nhé. Xem tối nay công tử có bằng lòng đến Đông Cung một chuyến không? Vị công công này, công tử nhà chúng tôi đã nói rồi. Nếu việc công tử giao phó cho thái tử mà thái tử vẫn chưa làm xong thì công tử sẽ không gặp thái tử lần thứ hai đâu. Đáng chết thật. Rõ ràng là Hạ Sáu Lương tâm lý biến thái, vô liêm sỉ, coi thường lễ tiết, mặt lớn tày trời, cuối cùng lại vu khống Nhiếp Chính Vương có ý với hắn. Nhiếp Chính Vương sao có thể nhìn trúng cái tên bao thảo đó chứ? Nhiếp Chính Vương chắc là phải khó xử lắm. Hạ Sáu Lương, từ hôm nay người chính là kẻ thù của ta. Ta đã nói rồi mà, Nhiếp Chính Vương bao nhiêu năm nay vẫn chưa cưới phi.
Hóa ra là vì ngài ấy không thích phụ nữ. Ngài không biết đâu, vì chuyện này đấy. Con gái tôi hôm qua đã khóc suốt một đêm. Khóc ướt sũng mấy cái gối luôn kìa. Là vì Nhiếp Chính Vương có sở thích đoạn tụ sao? Con bé không còn cơ hội gả cho Nhiếp Chính Vương nữa sao? Không phải, là vì vị hạ công tử kia kìa. Tứ công tử phủ hầu bị bắt nạt rồi. Một nam tử tốt như vậy, con bé xót xa quá thôi. Canh tị, các người dám ở sau lưng bàn tán về Nhiếp Chính Vương. Xem ra dạo này các người rảnh rỗi quá rồi nhỉ. Đến khi hàng năm rồi, cuộc khảo hạch quan lại do bản vương toàn quyền phụ trách. Sắp bắt đầu rồi đấy. Bản vương thấy các người chẳng chút lo lắng nào. Chắc hẳn các người đều là những vị quan cẩn mẫn vì dân. Trịnh Tệ Võ, ghi lại tên và chức vụ của bọn họ. Hãy cuộc thanh tra lần này phát hiện ra vấn đề gì thì tội thêm một bậc. Trời đất ơi, thanh đao mềm này của Nhiếp Chính Vương thật đáng sợ quá. Đánh gậy trực tiếp không phải dễ chịu hơn sao? Điện hạ, tại sao ngài không giải thích một chút ạ? Cây ngay không sợ chết đứng. Điện hạ, hạ công tử đó thật quá đáng mà. Có cần tôi dạy cho hắn một bài học không? Ngươi đánh lại hắn không mà đòi dạy. Cuộc thanh tra quan lại lần này đã bắt được một con cá lớn. Đại lý Tự Khanh Dương Kiến Nghiệp tham nhũng, coi thường pháp luật, coi mạng sống bình dân như cỏ rác, nhận hối lộ hơn mấy chục vạn lượng bạc. Ai cũng bảo Dương Kiến Nghiệp là người của thái tử, nhưng điều Nhiếp Chính Vương làm chính là lần này Dương Kiến Nghiệp lại chính do thái tử tố giác. Nhi Nhi, chuyện này con thấy thế nào? Hồi bẩm phụ vương, Nhi thần thấy đại lý Tự Khanh Dương Kiến Nghiệp tội không thể tha, nên cách chức để điều tra làm rõ, đợi đến sau mùa thu thì xử trảm. Tiểu Sách, đệ thấy sao? Thần đệ tán thành lời của thái tử. Kẻ như vậy lẽ ra phải bị điều tra từ lâu mới đúng. Là do thần đệ thất trách. Không liên quan gì đến đệ đâu, đây là tệ đoan tích tụ đã nhiều năm rồi. Cuộc thanh tra quan lại này của đệ mới thực hiện đến năm thứ 2. Hiệu quả đã rất rõ rệt rồi. Vậy phụ hoàng, chúng ta có nên bàn bạc một chút về nhân tuyển cho chức đại lý Tự Khanh mới không ạ? Đúng vậy, vậy thần nhi có nhân tuyển nào muốn tiến cử không? Có, từ công tử phủ Vĩnh Định Hầu đến Hạ Sáu Lương. Con đúng là hồ đồ quá rồi. Hạ công tử tuy tướng mạo rất khôi ngô, nhưng không có nghĩa là hắn có tài làm quan. Sao lại không được chứ ạ? Hạ Sáu Lương là con nhà võ, người do Vĩnh Định Hầu dạy bảo, sao có thể là kẻ hèn nhát được. Láo xược. Phụ hoàng, là nhi thần mạo muội rồi. Nhưng nhi thần thực lòng thấy rằng Hạ Sáu Lương có thể đảm đương chức vụ này. Tiểu Sách, ý kiến của đệ thế nào? Hồi bẩm hoàng thượng, thần đệ thấy không được ạ. Hạ công tử không có bất kỳ kinh nghiệm làm quan nào, không thể đột ngột nhậm chức ở đại lý tự như vậy, làm thế là không có trách nhiệm với bách tính. Hừ, hoàng thúc nói vậy là sai rồi. Không ai sinh ra đã biết làm quan cả. Hạ Sáu Lương có thể vừa làm vừa học mà. Thần không hề cho rằng hạ công tử không thể học. Ta chỉ nói là hắn không thích hợp để vừa vào đã ngồi ghế đại lý Tự Khanh. Vậy ý của hoàng thúc là sao đây? Ý của ngài là đường đường là công tử nhà Vĩnh Định Hầu, lại phải bắt đầu làm từ chức nha dịch thấp kém nhất sao? Có gì mà không được chứ? Hoàng thúc, ngài đây là đang báo thù riêng đúng không? Thái tử, chớ có nói năng bừa bãi nữa. Mau xin lỗi hoàng thúc của con ngay đi. Thần và hắn không hề có thù oán gì cả. Lấy đâu ra chuyện báo thù ở đây? Hoàng thúc, ngài quên rồi sao? Ngày đó, thái tử, câm miệng ngay. Con nói bậy nữa thì đừng trách chấm. Phạt con cấm túc đấy nhé. Tiểu Sách, thái tử tuổi đời còn nhỏ, đệ đừng chấp nhặt với nó làm gì. Thần đệ sẽ không chấp đâu ạ. Vậy Tiểu Sách, trong lòng đệ nhân tuyển cho chức đại lý Tự Khanh là ai? Nam Cung Ngự, con trai của Trung Nam Hầu, chính là công tử phủ Nam Cung, hiện đang là hình bộ thị lang. Hình bộ, đại lý tự và đô sát viện được gọi chung là Tam Pháp Ti. Công việc giữa các cơ quan có nhiều điểm tương đồng. Nam Cung Ngự trong kỳ khảo hạch lần này thể hiện rất tốt, lẽ ra nên được thăng chức từ lâu. Tiểu Sách, đệ đang phụ trách Tam Pháp Ti, chỗ trống này cứ theo lời đệ mà bổ nhiệm đi.
Điện hạ, tình hình thế nào rồi ạ? Không thành công rồi, bị Nhiếp Chính Vương bác bỏ rồi. Xong đời tôi rồi, tôi không bao giờ được gặp Sáu gia nữa rồi. Điện hạ, nô tài có một ý này. Đợi khi có được chức quan đại lý tự khanh này, chỉ cần làm thật nhiều việc xấu vào, mà tôi lại là người do thái tử tiến cử, Nhiếp Chính Vương chắc chắn sẽ không đứng nhìn đâu. Hơn nữa chức quan này rất dễ kiếm chắc tiền bạc. Vừa kiếm tiền vừa làm nhiệm vụ, cả đôi đường luôn, hi hi. Công tử, ngài đang dạo phố kiểu gì vậy ạ? Cũng chẳng mua sắm đồ gì cả. Dạo phố thôi, cái chính là ở chữ dạo ấy. Tôi cũng đâu có đến để mua cả cái phố này đâu. Ô, giữa đường có một người bỗng nhiên ngã quỵ không dậy nổi. Người đi đường ai nấy đều tránh xa ra, chẳng có lấy một ai tiến lên đỡ người đó dậy cả. Ô, đừng qua đó. Sao vậy? Đừng có lại gần người đang nằm đó. Hắn là kẻ ăn xin trong thành đấy. Trên người nhiễm toàn bệnh lạ chết người thôi. Dễ lây lan làm đấy nhé. Ồ, kệ tôi đi mà. Cái người này sao không biết tốt xấu gì vậy nhỉ? Công tử hay là đừng qua đó nữa à? Lát nữa quan phủ sẽ có người đến vứt hắn vào bãi tha ma đấy thôi. Vứt vào bãi tha ma sao? Nhưng người này rõ ràng vẫn còn sống mà. Không màng tới lời khuyên ngăn của người đàn ông đó và Song Hỉ, Hạ Sáu Lương đi thẳng về phía kẻ ăn xin đó. Hạ Sáu Lương, ngươi đang làm gì vậy hả? Dừng tay lại, Hạ Sáu Lương. Ngươi có biết mình đang làm gì không? Mắt ngươi bị mù rồi à? Không thấy ta đang chữa bệnh cho người ta sao? Ngươi mà đang chữa bệnh cho người ta á? Ta thấy ngươi mới là kẻ có bệnh đấy. Ngươi nói lại lần nữa xem nào. Anh. Hử. Trịnh Tuệ Võ, có chuyện gì vậy? Vương gia, đường phía trước bị người ta chặn rồi ạ. Để tôi đi giải tán bọn họ. Cứ qua xem đã xảy ra chuyện gì trước đi. Vương gia, phía trước có một tên ăn xin ngất xỉu giữa đường. Có một vị công tử. Có vị công tử đang cứu hắn ta ạ. Mạng người quan trọng. Chúng ta đợi một chút cũng không sao. Vương gia, Nam Cung công tử cũng ở đằng kia kìa. Ta vào quán trà bình dân bên cạnh này đợi hắn. Ngươi đi gọi hắn đến gặp ta đi. Tiểu thư, chúng ta về trước thôi. Hạ Sáu Lương, ngươi cứ đợi đấy cho ta. Người cứu người chính là hắn sao? Tham kiến vương gia. Hôm nay sao lại khách khí thế này? Vương gia nói vậy là sao chứ? Tôi có bao giờ không khách khí đâu nào. Chẳng lẽ không nhận được tin tức gì sao? Vương gia, tôi còn có thể nói gì được nữa đây? Người đang ngồi yên ở trong nhà, mà chức quan từ trên trời rơi xuống đâu. Nam Cung Ngự hồi nhỏ cùng đi học với Ninh Tiêu Sách, coi như là người bạn tốt duy nhất của Ninh Tiêu Sách vậy. Thế nhưng Nam Cung Ngự một lòng chỉ muốn làm kẻ phong lưu, chẳng có chút hứng thú nào với việc làm quan cả. Lẽ nào cơm ở tửu lầu không ngon sao? Hay là nữ nhân trốn ôn nhu hương không đủ đẹp? Tại sao phải dậy sớm hơn cả gà, ngủ muộn hơn cả chó, để đi làm quan vất vả như vậy chứ nhỉ? Lẽ nào chức thị lang này nhàn rỗi lắm sao? Nên Nam Cung Ngự mới chịu làm đấy. Nhưng giờ thành đại lý tự khanh rồi, Nam Cung Ngự thấy những ngày tháng hưởng lạc của mình kết thúc rồi. Sao nào, ngươi không bằng lòng à? Tôi đương nhiên là bằng lòng rồi, đa tạ vương gia đã nâng đỡ. Dưới lao tửu lầu bỗng truyền lên một hồi náo động. Thì ra là tiểu khất cái được Hạ Sáu Lương chữa trị đã tỉnh lại rồi kìa. Vương gia, nam tử áo đỏ kia trông khôi ngô thật đấy. Nhưng so với ngài thì vẫn còn kém 3 phần. Nhưng đây là lần đầu tôi thấy hắn đấy. Nhìn qua đã biết là công tử nhà quyền quý rồi. Không ngờ lại có lòng chính nghĩa như vậy. Cứu người ăn xin ngay giữa phố luôn. Đúng rồi vương gia. Ngài có quen hắn không vậy? Không quen, thật là đáng tiếc quá đi. Tôi còn định xuống làm quen để kết bạn với hắn nữa cơ. Hay là vương gia đợi tôi một lát nhé. Để tôi xuống dưới làm quen với hắn một chút đã. Vương gia, chẳng phải ngài rất mến tài sao?
Tôi thấy đây quả thực là một viên ngọc thô đấy. Chỉ cần được mài giũa kỹ càng, chắc chắn sẽ tỏa sáng hơn tôi nhiều. Đúng vậy, nếu vương gia đã mến tài như thế, thì để tôi xuống dưới giúp ngài lôi kéo hắn nhé. Ý của ta là, ngươi tự nhận thức về bản thân mình rất đúng đấy. Công tử thật lợi hại quá đi. Tên ăn xin nhà ngươi thật là may mắn lắm đó. Gặp được vị công tử này cứu cho tỉnh lại. Đa tạ công tử cứu mạng. Tiểu Khắc cái được cứu tỉnh rồi. Người đi đường cũng dần dần tản đi hết. Không sao đâu, tôi viết cho cậu một đơn thuốc nhé. Cậu đi bốc chút thuốc về uống đi, nhưng vết lét trên người cậu cũng sẽ khỏi thôi mà. Tục ngữ có câu cứu người thì cứu cho chót. Tiễn Phật thì tiễn tới Tây Phương, cậu đã gặp được tôi ở đây rồi. Tôi sẽ chỉ dứt điểm mọi bệnh tật trên người cậu luôn cho. Không cần đâu à, đa tạ công tử. Có bốc thuốc cho tôi thì tôi cũng chẳng có tiền mà mua. Tấm lòng của công tử tôi xin ghi nhận ạ. Công tử, hay là ngài đưa cậu ta về phủ đi. Ngài lúc nào cũng chẳng có tùy tùng đi theo cả. Tôi thấy ngài nên có một người đi cùng thì hơn. Tiểu Khắc cái này đôi mắt to trông rất linh động. Rửa sạch sẽ đi chắc là trông cũng khôi ngô đấy chứ. Thêm một miệng ăn là lại thêm một khoản tiền đấy nha. Được rồi vậy. Nếu cậu bằng lòng thì có thể đi theo tôi. Đa tạ công tử rất nhiều. Tôi nguyện làm trâu làm ngựa để báo đáp công tử. Làm trâu làm ngựa thì không cần đâu. Cậu chỉ cần ăn ít đi một chút là tôi cảm ơn lắm rồi. Hạ công tử, tại hạ. Vương gia, ngài làm gì vậy ạ? Gió lớn quá, bản vương không thể vén rèm lên được. Ở đây làm gì có gió cơ chứ? Sao hắn chẳng cảm thấy chút gió nào vậy nhỉ? Phát hiện mục tiêu, nhất chính vương Ninh Tiêu Sách. Chỉ số xác định tạo phản hôm nay của Ninh Tiêu Sách là 0. Giao nhiệm vụ, viết một bức thư gửi cho Ninh Tiêu Sách. Trong vòng 3 ngày, nếu Ninh Tiêu Sách hồi âm thì nhiệm vụ thành công. Phần thưởng nhiệm vụ thành công là 100 tích phân. Nhiệm vụ thất bại thì sẽ bị tào bón trong vòng 1 năm nha. Tại sao lại phải viết thư hồi âm chứ? Việc này thì có tác dụng gì cho nhiệm vụ chủ tuyến đâu. Tâm tư của xuất cầu này thì người bớt đoán đi nhé. Cứ làm theo là được rồi, không mất đi đâu đâu. Hạ Sáu Lương tức đến mức giơ ngón giữa lên trời ngay tại chỗ. Thế nhưng, hành động đó lại vừa vặn bị Nam Cung Ngự đang vén rèm xe lên. Nhìn thấy hết sạch sành xanh. Sao vậy, không có gì đâu. Hạ công tử hình như không thích tôi cho lắm. Chuyện bình thường thôi mà. Vi thái tử vốn định tiến cử hắn làm đại lý tự khanh, mà ta lại tiến cử ngươi vào vị trí đó. Cho nên hai người vốn dĩ là quan hệ cạnh tranh đấy. Nhưng mà cuối cùng thì ngươi thắng rồi còn gì. Vương gia, ngài vừa mới bảo không quen biết hắn mà. Biến đi cho ta. Biết ngay là sẽ gặp xui xẻo mà lị. Hạ Sáu Lương không ngờ vừa giải quyết xong nguy cơ hói đầu thì nguy cơ táo bón đã ập ngay đến rồi. Táo bón tuy không làm chết người ngay được, nhưng mỗi lần bị thì đúng là một cái mạng này luôn mà. Công tử yên tâm đi ạ. Em thực sự ăn rất ít thôi mà. Em không có tham ăn đâu ạ. Này, cậu tên là gì thế? Em không có tên ạ. Đám ăn xin ở kinh thành đều gọi em là nhị cầu cả. Cái tên này không được rồi. Xui xẻo quá, đổi cái tên khác đi. Vậy công tử thấy em nên đổi thành tên gì cho hay ạ? Cậu cứ gọi là Lâm Môn đi. Song Hỉ Lâm Môn mà. Ngụ ý rất là tốt đẹp đấy. Hạ Sáu Lương sau khi đặt tên cho Lâm Môn xong thì trở về phòng của mình ngay, bắt đầu múa bút viết lách cật lực. Viết thư kiểu này khó quá đi mất thôi. Hơn nữa còn phải đảm bảo là đối phương sẽ hồi âm nữa chứ. Nhưng Ninh Tiểu Sách lại là kiểu người lạnh lùng như băng. Dù Thái Sơn sụp đổ ngay trước mắt cũng chẳng hề biến sắc. Muốn hắn viết thư hồi âm thì đúng là khó hơn lên trời rồi. Song Hỉ gõ cửa đi vào phòng, lại nhặt đống giấy vo tròn vứt đầy đất đi. Đây đã là sọt thứ 4 mà cô ấy nhặt đi trong ngày rồi. Song Hỉ, công tử nhà chúng ta đang làm thơ sao? Công tử thật là chăm chỉ quá đi mất. Phải không nhỉ? Lâm Môn muốn chiêm ngưỡng thơ ca của Hạ Sáu Lương một chút. Thừa lúc Song Hỉ không để ý tới mình, bèn cầm lấy một tờ giấy lên để xem thử. Thơ hay, đúng là thơ hay quá đi. Sau đó cậu ta cùng Song Hỉ đem đống giấy đi đốt hết.
Chuyện này mà để người có dạ tâm nhìn thấy được, thì em là sẽ bị khép vào đại tội đấy chứ chẳng chơi. Thế nhưng làn khói kỳ lạ bốc lên từ phía Bắc Huyền vẫn thu hút sự chú ý của những kẻ có ý đồ xấu. Công tử, người của Đông Cung đã phái người đến rồi ạ. Xem chừng là mọi chuyện đã thành công rồi đấy. Thái công công, có chuyện gì xin ngài cứ nói ạ. Hạ công tử, thái tử nói là vị trí đại lý tự khanh đã bị người ta cướp mất rồi. Ngài ấy hỏi cậu nhậm chức đại lý tự thừa trước có được không? Đến lúc đó ngài ấy nhất định sẽ từng bước thăng chức cho cậu lên. Biến đi cho ta. Biết ngay là sẽ gặp xui xẻo mà. Thái công công, quay lại đã nào. Tiểu công tử còn có điều gì muốn dặn dò nữa sao? Ông nhìn tôi một cái đi đã nào. Tiền công trả trước cho tôi một lượng bạc cái đã nhé. Hạ Sáu Lương đi theo tiểu thái giám đến Đông Cung một chuyến. Hạ Sáu Lương phải làm rõ rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra mới được. Tiểu tài tử suốt dọc đường đi cứ cúi gằm mặt xuống đất. Nếu Hạ Sáu Lương nói chuyện mà cứ bắt hắn phải ngẩng đầu lên. Hắn liền trợn trắng mắt nhìn Hạ Sáu Lương một cái. Người thời này đúng là càng lúc càng thông minh ra rồi. Tiền bạc giờ không còn dễ lừa gạt nữa rồi nha. Ở lại Đông Cung khoảng nửa canh giờ đồng hồ, làm đủ mọi chiêu trò để ly gián quan hệ bọn họ. Sau đó Hạ Sáu Lương liền bất chấp cả hình tượng của mình, dùng chiêu một khóc hai nhào ba thắt cổ để trở về phù hầu. Hóa ra là cái tên Ninh Tiêu Sách này đã phá bĩnh ở giữa. Đây chẳng phải là đang chặn đường tài lộc của ta sao chứ? À mà không phải đâu. Đây chẳng phải là đang ảnh hưởng đến việc hoàn thành nhiệm vụ của ta sao? Lâm Môn đâu rồi? Gửi bức thư này đến phủ Nhiếp Chính Vương ngay cho tôi. Tôi đến đây là để đưa thư ạ. Thư này rất quan trọng, các anh để tôi đưa vào trong đi mà. Ngươi là người thứ 18 trong ngày hôm nay rồi đấy nhé. Và cũng là người thứ 250 trong tháng này rồi. Đến đây để đưa thư cho Nhiếp Chính Vương rồi đó. Ai đến đây cũng đều bảo là rất quan trọng cả thôi. Thư đã đưa tới tận tay chưa hả? Vẫn chưa à, vệ sĩ của phủ Nhiếp Chính Vương không cho em vào cửa. Công tử, là do Lâm Môn vô dụng quá ạ. Xin công tử tìm cho em một vị sư phụ với ạ. Em muốn được học võ công thật giỏi. Nếu như em có võ công cao cường trong tay, thì em có thể phi thân lên tường vách dễ như chơi, tránh được hết đám vệ sĩ canh gác đó ra, để trực tiếp đưa thư tận tay cho Nhiếp Chính Vương luôn. Cậu vừa nói cái gì cơ? Em nói là do em vô dụng quá ạ. Không, không phải là câu nói này đâu. Cậu vừa nói là phi thân trên tường vách sao? Đúng rồi, đây quả thực là một cách rất hay đấy. Thế này đi, trước tiên cậu dẫn tôi đến cổng phủ Nhiếp Chính Vương đã, để tôi đi xem đường xá ở đó thế nào cái đã nhé. Nếu đã đưa thư một cách lịch sự mà hắn còn không nhận lấy, thì đừng có trách ta đây không khách khí với hắn nữa nhé. Đúng rồi, đây chắc hẳn phải là thư phòng của Ninh Tiêu Sách rồi. Ninh Tiêu Sách còn chưa kịp đi đến bên cửa sổ để xem, thì Nam Cung Ngự đã cầm thanh kiếm và bức thư đi vào phòng. Ha ha, vương gia à. Đây chắc lại là một cô nương nào đó viết tình thư gửi cho ngài đúng không nào? Nhưng mà cô nương này cũng thật là độc đáo quá đi mất. Biết ngài chẳng bao giờ chịu nhận mấy thứ này cả đâu, nên đã trực tiếp dùng tên để bắn thư vào cho ngài luôn rồi. Vương gia, ngài chắc là xem mấy thứ này phát chán rồi nhỉ? Tôi thì vẫn chưa được thấy bức thư nào như thế bao giờ cả. Để tôi mở ra xem thử bên trong viết gì nhé. Đây là thư gửi cho bản vương mà. Ngươi đừng có mà tùy tiện xem linh tinh đấy. Cái đồ chó chết nhà ngươi này. Ninh Tiêu Sách nghe xong suýt chút nữa là không thở nổi luôn. Sau khi đã xem xong toàn bộ nội dung bức thư đó, sắc mặt của Ninh Tiêu Sách bỗng trở nên xám xịt lại. Cuối bức thư đó hoàn toàn không có ký tên ai cả. Nhưng ý tứ trong từng câu chữ đó chính là trách móc hắn đã cố tình phá bĩnh ở giữa, làm hỏng hết mọi chuyện đại sự của hắn ta. Cả bức thư dài dằng dặc toàn là những lời mắng nhiếc hắn thậm tệ. 2 ngày nay hắn ngoại trừ việc ngăn cản Hạ Sáu Lương trở thành đại lý tự khanh của triều đình ra, thì hắn chẳng hề đắc tội với bất kỳ một ai cả cơ mà. Vương gia, cuộc thanh tra quan lại mấy ngày nay của ngài đã đắc tội với quá nhiều người ở trong triều rồi đấy ạ. Có một kẻ viết thư tới mắng ngài cũng không có gì lạ. Vương gia không cần quá tức giận. Chẳng lẽ thời gian qua đã xảy ra chuyện gì mà tôi không biết sao? Không có, không. Vương gia, có phải ngài biết ai viết thư cho ngài không? Lại đây, để tôi giúp ngài mắng lại. Mấy chuyện mắng người này tôi thạo lắm. Không cần để ý.
Nhưng người này đã quá đáng như vậy rồi. Mình đã quá đáng như vậy rồi. Sao hắn có thể nhịn được mà không viết thư mắng lại mình nhỉ? Hoặc là không tìm mình gây rắc rối. Đôi khi một người có hàm dưỡng quá tốt cũng không phải là chuyện tốt đâu nha. Hay là tôi viết thêm một bức nữa nhé. Ngài lại đứng trung bình tấn thêm 1 canh giờ nữa đi. Rõ, thưa công tử. Hạ Sáu Lương, văn thư bổ nhiệm chức đại lý tự thừa đã được ban xuống, khiến Hạ Thịnh vô cùng vui vẻ. Ông ấy đặc biệt viết một bài diễn văn, muốn ở trên bàn ăn, bày tỏ niềm vui sướng của mình. Hôm nay, tứ đệ có thể có chút quy củ được không? Không thấy cha đang có chuyện muốn nói sao? Không sao không sao, Lương Nghi ăn nhiều một chút. Cha biết Lương Nghi rất giỏi mà. Không cần cha giúp đỡ cũng có thể làm đại lý tự thừa. Lương Nghi à, đại ca con vừa hay đang làm đại lý tự thiếu khanh ở đó. Tính ra thì chức quan cao hơn con một cấp. Nhưng như vậy cũng tốt. Hai anh em con có thể hỗ trợ lẫn nhau. Con thấy đúng không Kiêu Dương? Dạ đúng ạ. Vậy Kiêu Dương con hãy chiếu cố tứ đệ nhiều vào. Đừng để nó quá vất vả. Thân thể nó hơi yếu. Mấy việc nặng nhọc đừng để nó làm. Con nhất định sẽ chăm sóc tốt cho tứ đệ. Lương Nhi, ngày mai có cần cha đưa con đi không? Đây là lần đầu tiên con đi nhậm chức. Cha đi chống lưng cho con. Không cần đâu ạ. Con nghĩ con vẫn nên dựa vào chính mình. Danh tiếng thanh liêm của lão cha vang xa rồi. Ông ấy mà đi theo, chắc sau này chẳng ai dám đưa tiền cho mình nữa. Đây quả thực không phải chuyện tốt. Tốt, khá lắm. Không hổ là con trai ngoan của Hạ Thịnh ta. Sau này nếu con không muốn đi làm, cứ nói với cha, cha có thể đi làm thay con. Kiêu Dương, con biết phải làm gì rồi chứ? Nếu không phải vì Hạ Sáu Lương, địa vị của chúng ta trong hầu phủ đã không đến mức này. Đại ca, Hạ Sáu Lương lần này cũng coi như xui xẻo. Rơi vào tay huynh rồi. Huynh nhất định không được tha cho hắn. Hắn thật sự quá đáng ghét rồi. Hạ Thanh Thanh, kể lại những chuyện đã xảy ra trên đại lộ ngày hôm đó. Dám bắt nạt muội muội của ta. Mối thù này ta nhất định phải trả. Đại ca, có phải Nhiếp Chính Vương quản lý mảng Tam Pháp Ti không? Đúng vậy, đại lý tự khanh mới nhậm chức lần này. Chính là người của Nhiếp Chính Vương. Đại ca, nếu xúc phạm hình tượng của Nhiếp Chính Vương, bị bắt quả tang tại đại lý tự, thì sẽ bị định tội gì? Xúc phạm quan viên triều đình, theo luật pháp ít nhất cũng phải ngồi tù nửa tháng. Nếu là xúc phạm Nhiếp Chính Vương, 3 tháng trở lên cũng có khả năng. Đại ca, phòng bị của Vương phủ nghiêm ngặt hơn nhiều rồi. Lúc nào cũng có người tuần tra. Xem chừng là chuyên môn để đề phòng mình đây mà. Tránh ra, đừng cản trở ta làm việc chính sự. Không biết Hạ công tử ở vương phủ của ta là muốn làm việc chính sự gì đây? À, vương gia. Ngài buông tôi ra. Ngài đối xử với người cứu mạng mình như vậy sao? Vương gia, ngài nhìn cho kỹ vào. Nếu ngài muốn nắm tay tôi thì cứ việc nói thẳng. Hạ Sáu Lương chỉ còn một chút nữa là có thể chạm chân xuống đất rồi. Chỉ vì hắn lôi kéo, nên mới ở cái thế lừng lơ như thế này. Người thu lại tâm tư đối với bản vương đi. Đừng có mơ tưởng đến bản vương nữa. Bản vương không có đoạn tụ chi tích. Rõ ràng là vương gia nắm tay tôi, bây giờ lại quay sang trách tôi. Trịnh Tề Võ, lấy nước tới. Vương gia sao biết tôi khát vậy? Có trà không? Tôi muốn uống trà hơn. Ta lấy nước là để rửa tay. Trịnh Tề Võ đi tới, nhìn thấy một Hạ Sáu Lương ở dưới gốc cây, sắc mặt trở nên căng thẳng hơn đôi chút. Lập tức đầy vẻ phòng bị che chắn cho Ninh Tiểu Sách ở phía sau. Tên tặc tử này sao lại ở trong vương phủ? Tặc tử? Đâu có tặc tử? Tặc tử ở đâu? Sao tôi không thấy nhỉ? Đang nói người đó.
Tôi phong độ ngời ngời, anh tuấn tiêu sái thế này, sao có thể là tặc tử được? Anh xem, anh thật khéo đua. Ngươi tránh ra, vương gia. Nếu thần tránh ra, tên tặc tử này lại sỉ nhục ngài mất, hắn quá vô liêm sỉ rồi. Ngươi còn không tránh ra, hắn sắp chạy thoát rồi kìa. Đứng lại, tự tiện xông vào vương phủ. Ngươi còn muốn chạy sao? Đêm nay ngươi đến vương phủ của ta rốt cuộc có chuyện gì? Vương gia, tôi nói là tôi ra ngoài ngắm trăng. Lỡ đi nhầm đường, ngài có tin không? Ngươi thấy bản vương có tin không? Tên tặc tử này nói dối. Trên trời này làm gì có trăng, phải không? Đậu xanh, đúng là không có trăng thật. Hêm. Vương gia, tên tặc tử này đến để ám sát ngài đúng không? Đây là cung tên của hắn sao? Không phải, tôi không có. Anh đừng có nói bừa. Hôm trước ngươi chẳng phải vừa viết thư mắng bản vương sao? Đúng, tôi chính là muốn mắng ngài đấy. Ngài một ngày không hồi âm cho tôi, thì tôi mắng ngài một ngày. 3 ngày không hồi âm cho tôi, thì tôi mắng ngài 3 ngày. Tại sao bản vương phải hồi âm cho ngươi? Làm gì có nhiều tại sao như thế? Thế này đi, ngài viết cho tôi một bức thư hồi âm, viết xong tôi sẽ đi ngay. Đảm bảo sau này không bao giờ bước chân vào vương phủ của ngài nữa. Thế nào? Nằm mơ đi. Bản vương lần này nể mặt Vĩnh Định Hầu, không tính toán với ngươi. Nếu có lần sau, sẽ trực tiếp giải ngươi đến hình bộ. Trịnh Tuệ Võ, tiễn khách. Vương gia, ngài hồi âm cho tôi một bức thôi được không? Anh, đi đăng xuất đi. Đi thôi, Song Hỉ. Nấu cho ta bát hoành thánh đi. Công tử, muộn thế này rồi ngài có bạn tới sao? Không có, ta ăn một mình thôi. Không ăn thì càng mất hứng. Tối nay ăn để mai còn đi vệ sinh bình thường. Sau này thì chưa chắc đâu. Ngày hôm sau Hạ Sáu Lương ngủ quên mất. Đợi đến lúc ra cửa thì sững sờ luôn. Hạ Thịnh chuẩn bị cho cô một chiếc xe ngựa. Chiếc xe màu đỏ chót, trên mui còn thắt một bông hoa đỏ lớn. Ngay cả trên đầu ngựa phía trước cũng đeo hoa đỏ. Phu xe cũng mặc đồ màu đỏ rực. Ây da hầu ra, hôm nay trong phủ ngài có công tử thành thân sao? Nhưng một chiếc xe ngựa thế này có phải hơi ít không? Không phải. Là con trai út của ta hôm nay đi nhậm chức ở Đại Lý Tự. Đúng rồi Lương Nhi. Một chiếc xe ngựa có đủ không? Nếu không đủ cha gọi thêm cho con một chiếc nữa. Cha à. Thật ra cũng không cần long trọng như vậy đâu. Với lại con có một mình. Sao con ngồi hết 2 chiếc xe ngựa được? Thì có sao đâu. Một chiếc đi trước mở đường, con ngồi chiếc phía sau. Để tránh gặp phải nguy hiểm gì. Hạ Sáu Lương cuối cùng vẫn ngồi lên chiếc xe ngựa đỏ rực toàn thân đó, đến Đại Lý Tự. Hạ Sáu Lương cầm văn thư nhậm chức đi vào cổng chính. Các nha dịch ở cổng đều dùng ánh mắt vô cùng kỳ quái nhìn Hạ Sáu Lương. Trên mặt tôi có dính gì sao? Có 2 hạt dỉ mắt. Chẳng lẽ mấy nha dịch này chưa thấy dỉ mắt bao giờ à? Thật là kỳ lạ. Có lẽ là họ chưa thấy ai dính dỉ mắt ở khóe mắt, mà vẫn đẹp trai như thế này chăng? Chắc cũng không đến mức đó đâu nhỉ. Huynh đệ tốt của ta ơi. Cuối cùng đệ cũng tới rồi. Huynh là Hạ Thu. Hân hạnh. Ta là tân nhiệm Đại Lý Tự Khanh, Nam Cung Ngự. Hóa ra là Đại Lý Tự Khanh Nam Cung đại nhân. Chính là người này đã cướp chức Đại Lý Tự của mình. Tự thừa, xin mời. Đây chẳng phải là Đại Lý Tự sao? Sao huynh lại biến mất ở đây rồi?